Bạch Tông Lâm, ta không xứng với chàng. Đó là lời thật từ đáy lòng nàng, hay chỉ là ý của Bạch Thế Bá ép nàng nói ra? Cha ta không đồng ý hủy hôn, là ta nhất quyết muốn hủy. Được, ta đồng ý. Nhưng ta có một việc muốn cầu xin. Chàng nói đi. Mẹ ta bệnh rất nặng, đang cần mời đại phu. Nàng có thể cho ta mượn ít bạc không? Vừa hay hôm nay ta mới nhận tiền tháng, chàng cầm hết đi. Đa tạ. Sau này ta nhất định trả. Không cần trả. Cứ xem như ta làm việc thiện tích đức. Tiểu thư, người thật sự nỡ sao? Không nỡ cũng phải nỡ. Hôm nay ta mềm lòng, sau này Từ gia sẽ hết đường sống. Bạch gia đắc tội ngoại thích, suýt nữa liên lụy đến Từ gia. Ta đồng ý để con hủy hôn, đã là chuyện bất đắc dĩ. Bạch phu nhân bệnh đến thế, sao con không để ngân phiếu lại? Hôm nay con nói là tiền tháng, chàng mới chịu nhận. Nói là mượn, chàng mới có đường sống. Con tính cũng chu toàn đấy. Nữ nhi hủy hôn là để Từ gia tránh họa, cho mượn bạc là để Từ gia còn chừa đường lui. Bệnh của mẹ con vừa khá lên, chuyện này tạm thời đừng nói với bà ấy. Nữ nhi hiểu. Từ nhỏ con đã có chủ kiến. Sau này nếu giao cả Từ gia cho con gánh vác, cũng chẳng biết đó là phúc lành hay mầm họa. Cha, hổ phụ sinh hổ nữ. Con sẽ bảo vệ Từ gia, cũng sẽ bảo vệ cha và mẹ. 9 năm sau, sản nghiệp giao cho ta ngày càng lớn. Cửa tiệm, ruộng đất, sổ sách, từng thứ đều đặt lên vai ta. Ta cũng từ người chỉ biết xem sổ, trở thành người biết định sổ, quản sổ, xét sổ, cha đều nhìn thấy. Cuối cùng người bắt đầu giao quyền, để ta tiếp quản Từ gia. Hừ, nữ nhân quản gia nghiệp, rốt cuộc không phải chính đạo. Gà mái gáy sáng, gia môn bất hạnh. 3 năm trước, tiệm lụa ngươi quản thiếu hụt 8.000 lượng. Hai năm trước, con trai ngươi lén bán vật liệu trong kho, ăn 3.000 lượng tiền hoa hồng. Từ gia muốn sống tiếp, không dựa vào kẻ nói lớn tiếng hơn, mà dựa vào người thật sự kiếm được tiền. Các vị nếu không phục, hôm nay cứ bù hết số thiếu hụt đi. Rồi hãy dạy ta thế nào là chính đạo. Gia chủ. Gia chủ. Gia chủ, đá thượng phẩm đã được một khách thần bí bao chọn. Tiền cọc 3 vạn lượng, 5 ngày sau ký khế ước, còn chỉ định người đích thân tiếp đãi. Bách Yến. Một cây kim chủ chịu chi như vậy, Từ gia tất nhiên phải gặp. Ngươi chính là Từ Chi. Chính là ta, xin hỏi cô nương xưng hô thế nào? Cửu Xuyên Thành, Thẩm Trường Xuân là cha ta. Cứ gọi ta là Thẩm đại tiểu thư. Hóa ra là trưởng nữ Thẩm gia, nhà giàu nhất đế đô, ta. Cửu Xuyên Thành, Thẩm Trường Xuân là cha ta. Cứ gọi ta là Thẩm đại tiểu thư. Hóa ra là trưởng nữ Thẩm gia, nhà giàu nhất đế đô. Đa tạ Thẩm đại tiểu thư đã hạ cố ghé thăm. Nếu không vì tò mò, ta mới chẳng giúp ngươi làm vụ này. Tò mò điều gì? Tò mò kẻ năm xưa ức hiếp Bạch ca ca trông ra sao? Thẩm đại tiểu thư nói vậy, ta nghe không hiểu. Năm xưa chê Bạch ca ca gia đạo sa sút, nên các ngươi mới bội ước, tự tay hủy hôn. Chẳng phải là Từ gia các ngươi sao? Hôn ước là chuyện của hai bên nam nữ. Dù nghe thế nào, lập ước hay hủy ước đều là chuyện của Từ gia và Bạch gia. Thẩm đại tiểu thư họ Thẩm. Không biết cô lấy thân phận gì mà thay Bạch gia ra mặt. Ta không mang họ Bạch, nhưng có một nữ tử hơn ngươi gấp trăm lần, sau này đường đường chính chính sẽ mang họ Bạch. Vậy ta xin chúc người có tình, cuối cùng thành quyến thuộc. Bạch ca ca này dung mạo xuất chúng, văn võ đều hơn người, lại còn ngồi đến ngôi thủ phụ cao quý. Ngươi không ghen sao? Không hối hận sao? Thật lòng đấy hả? Không hối hận, ta thấy ngươi cứng miệng thì có,
Thẩm đại tiểu thư có biết không, Bạch Tông Lâm 10 năm trước mặt đầy mụn đỏ, khóe miệng xanh xanh đỏ đỏ, mở miệng nói chuyện thì đục ngầu như nước tù lâu ngày, nhìn qua chẳng hề giống vị đại nhân phong nhã bây giờ. Ngươi nói dối, Bạch ca ca sao có thể xấu hơn ngươi, không tin thì tự đi hỏi chàng. Tiểu thư, lời này của người cũng độc quá rồi, mưa gió sắp đến rồi. Cười đi, sau này còn nhiều trò hay lắm, cứ tiếp tục thế này, người ngoài sẽ tưởng Từ gia xong rồi. Ta chính là muốn họ tưởng Từ gia xong rồi. Các cửa tiệm trong thành, 9 năm trước đã chỉ còn là vỏ rỗng. Từ trước ta đã âm thầm chia nhỏ sản nghiệp, từng chút một chuyển sang Thương Châu và cả Thông Châu. Vậy còn chợ rau thì sao? Năm sau nơi đó có địa chấn, phải tránh đi. Thẩm gia cướp được, là thay chúng ta nhận xét. Chiêu ve sầu thoát xác này của con, lừa không phải Thẩm gia, mà là cả Kiến Châu thành. Thẩm gia muốn lấy lòng Bạch Tông Lâm. Ta sẽ tặng họ một công trình lớn. Từ gia muốn thoát thân khỏi vũng nước đục này, cũng phải mượn chính trận gió đông của họ. Vậy khi nào chúng ta đi? Càng sớm càng tốt. Thuyền đi Thông Châu đã chuẩn bị xong. Cha mẹ đi trước. Con ở lại dọn cuộc. Con ở lại một mình sao? Nữ nhi không chỉ có một mình. Ván cờ của Từ gia này, con đã nhẫn nại bày suốt 9 năm, từng nước đều không dám sai. Nước cờ cuối cùng, con phải tự mình đi. Từ cô, hôm nay tiền đường có khách quý. Sư phụ bị giữ lại lâu lắm. Vừa xin quẻ, vừa mời làm pháp sự. Người qua thiên điện uống trà trước đi, ta cứ đợi, điểm tâm của sư phụ các ngươi, trước khi rời đi, ta cũng phải ăn lại một lần. Sao ngươi lại ở đây? Kiều Kiều. Vị cô nương này nhìn cũng không tầm thường. Không giới thiệu cho ta sao? Biểu tỷ. Chính là nàng ta, người năm xưa hủy hôn với Bạch ca ca. Vị này là ái nữ được thái phó triều ta yêu thương nhất. Đệ nhất tài nữ vương đô. Minh Huệ, ngươi không cần biết. Dù sao ngươi cũng không với tới. Có miệng thì cũng đừng vô lễ trước mặt người khác. Muội ra tiền đường xem thử đi. Ta nói vài câu với Từ cô nương. Mỹ nhân có gì chỉ giáo? Từ cô nương thật sảng khoái. Vậy ta cũng nói thẳng. Ta họ Trần. Nghe nói cô nương và Bạch Tông Lâm là người cũ. Có thể gọi thẳng tên Bạch đại nhân, xem ra Trần tiểu thư và chàng giao tình không cạn. Tông Lâm ca thường nói, nếu không có thù hận, chàng đã không chống chọi được đến hôm nay. Những ai từng hại Bạch gia, từng đẩy chàng vào đường cùng, chàng đều sẽ không dễ dàng bỏ qua. Ta vừa gặp cô nương đã thấy hợp ý. Một người không tầm thường như cô nương, không nên bị cuốn vào ân oán cũ. Nếu cô nương có thể rời khỏi Kiến Châu, sống tiêu dao tự tại nơi khác, chẳng phải sẽ nhẹ lòng hơn sao? Việc gấp Trần tiểu thư nói, ta đã sớm muốn đi rồi. Nhưng sinh ý Từ gia đều sụp đổ. Ta phải bán gia sản, vay mượn khắp họ hàng thân thích, mới miễn cưỡng lấp được chỗ thiếu. Đừng nói cao chạy xa bay, ngay cả lộ phí cũng không gom nổi. Từ cô nương đã đến bước này sao? Ta đến đây vốn là muốn cắt đứt duyên trần, bỏ hết chuyện cũ, xuất gia làm một đạo sĩ. Ở đây có ít bạc, không biết đủ không? Trần tiểu thư xuất thân danh môn, từ nhỏ áo cơm chẳng thiếu, tất nhiên không hiểu lập nghiệp an cư cần tốn bao nhiêu bạc. Không có vài ngàn lượng, sao có thể đến nơi khác đặt chân? Đây vốn là chút tâm ý ta định thêm vào, cho Từ đường Bạch ra. Cô nương cứ cầm trước đi.
không nhận lộc. Trần tiểu thư muốn ta làm gì? Bình Vân ca ít ngày nữa sẽ về quê tế tổ. Ta không muốn chàng gặp lại cố nhân, rồi bị chuyện cũ năm xưa khơi dậy, chỉ khiến trong lòng thêm phiền. Ngươi đi đi. Với chàng là tránh khỏi phiền lòng, với ngươi là giữ được đường lui, đôi bên đều xem như chuyện tốt. Hợp tình hợp lý. Chỉ là ta và cô vốn không thân không thích, nhận nhiều bạc như vậy cũng khó yên lòng. Chi bằng viết giấy vay nợ. Mời trụ trì và đạo trưởng làm người bảo chứng. Sau này ta khá hơn, cũng tiện trả lại cho cô. Đạo trưởng nói có lý, phúc lộc ta cầu tháng trước, hôm nay đến lấy. Hai vị quý khách đến trước. Thí chủ xin chờ một lát. Giả nghèo giả khổ, lừa đến đầu ta rồi. Thẩm Kiều, tổ trạch nhà ngươi còn chưa bán. Ít nhất cũng đáng mấy vạn lượng. Tỷ tỷ, việc bên này xong rồi, không cần để ý đến nàng ta. Hôm nay vất vả cho đạo trưởng. Chúng ta cáo từ. Trúc Thanh, Trúc Nguyệt, thay vi sư tiễn hai vị quý khách. Kiến Châu không thể ở lại nữa. Thẩm tiểu thư kiêu căng, nhưng nông cạn. Vị Trần tiểu thư ấy nhìn thì dịu dàng, nhưng lòng dạ lại sâu khó lường. Con phải cẩn thận một chút, hai vị cô nương này, bất kể ai bước vào cửa Bạch gia, đều đủ khiến Bạch Tông Lâm đau đầu. Nhắc đến họ, hôm nay họ còn xin quẻ nhân duyên. Lời quẻ thú vị lắm. Mau đọc cùng nghe đi. Bên trái là Thẩm tiểu thư, bên phải là Trần tiểu thư. Trần tiểu thư phản ứng thế nào? Nàng ta thở dài một tiếng, trên mặt như có nỗi buồn. Nói chúng tim đen rồi. Thẩm đại tiểu thư suýt nổi giận, bị Trần tiểu thư cản lại. Diệu Thường chân nhân, đúng là một lời trúng đích. Trước đây con nhất quyết không chịu rút quẻ, nay sắp đi rồi, rút một quẻ đi, xem như quà tiễn biệt của ta. Quẻ thượng thượng. Nếu thật ứng nghiệm, ta sẽ xây cho người một đạo quán. Tiền của khó bỏ. Thí chủ, một lời đã định nhé. Đại tiểu thư, lão gia bị kẻ xấu bắt đi rồi. Nói rõ ràng. Lão phu nhân đang ở đâu? Lão gia và phu nhân đã đến Thông Châu. Lão gia lo cho an nguy của đại tiểu thư nên vội quay về đón người, đi đường tắt qua Thanh Phong Sơn. Đi qua Thanh Phong Sơn sao? Ai ngờ lại gặp cướp. Từ Bình và Từ Phú không địch nổi bọn đông người, cũng bị trói theo rồi. Bọn cướp muốn gì? Trong vòng 10 ngày, 5.000 lượng tiền chuộc. Chậm một ngày, sẽ chặt một cánh tay của lão gia. Tiểu thư, có cần báo quan không? Thanh Phong Sơn nằm giữa ba châu. Quan phủ vây quét nhiều năm vẫn chưa sạch. Báo quan bình thường, không cứu nổi cha ta. Hai ngày nữa là sinh nhật Bạch Thế Bá. Chàng nhất định sẽ về Kiến Châu. Giả thư mời cũng dám làm cản sao? Nhìn cho rõ đi, đây mới đúng là thiệp thật của Bạch gia. Kiều Kiều, nể mặt biểu tỷ, ta chừa mặt mũi cho ngươi. Cầm tấm thiệp giả đó, mau đi đi. Có lý. Ngươi gọi quản sự tới đây. Bẩm Thẩm tiểu thư, cả hai tấm đều là thật. Thiệp của nàng nét chữ, kiểu dáng đều sai. Tấm của Từ tiểu thư là do đại nhân nhà ta tự tay viết. Những thiệp còn lại đều do sư gia viết thay. Các vị có biết nàng ta là ai không?
Từ Chi, năm xưa khi Bạch đại nhân ra đạo sa sút, chính nàng ta tìm đến cửa, lạnh lùng hủy hôn. Nay Bạch đại nhân quyền cao chức trọng, nàng ta lại vội vàng chạy tới. Đổi lại là ta, đã xấu hổ chết rồi. Nói hay lắm. Hôm nay các vị đến Bạch gia thêm hoa trên gấm, ai chẳng muốn hưởng chút ánh sáng, bợ đỡ đôi phần. Năm xưa Bạch Thế Bá vì dân thỉnh mệnh, đắc tội quyền quý, bị bãi chức hồi hương. Người tiếp tế Bạch phu nhân và Bạch đại nhân là những dân nghèo cảm nhớ ơn Bạch Thế Bá. Từ gia thực lực không đủ nên hủy hôn tránh họa, là có lỗi với Bạch gia. Nhận lỗi thì là nhận lỗi. Bạch đại nhân không chấp chuyện cũ, lại hạ thiệp mời. Ta đến buổi lễ, cũng đến xin lỗi. Trốn tránh chuyện cũ mới thật sự là không còn mặt mũi. Đa tạ đã khen. Từ tiểu thư quên một chuyện rồi. Năm xưa nàng từng có ý tặng bạc cho ta, không phải là mắc nợ. Đại nhân phong thái hơn người, cố nhân không dám quên. Lời khách sáo ta nghe nhiều rồi, câu này của nàng cũng khá mới mẻ. Là ta tiếp đãi không chu toàn, lấy trà thay rượu, tự phạt một chén. Nghĩa muội xuất thân danh gia, xưa nay hiền đức. Biết vi huynh có chỗ chưa chu toàn, lẽ ra nên giúp đỡ mới phải. Hiền muội thấy thế nào? Huynh trưởng nói rất phải. Là muội sơ suất. Hiền muội có thể hiểu như vậy, là phúc của vi huynh. Sao lại hành lễ lớn như thế? Có việc muốn cầu xin. Đêm đã khuya, chi bằng mai hãy bàn. Mạng người quan trọng, một khắc cũng không chờ được. Theo ta đến thư phòng. Gia phụ bị cướp ở Thanh Phong Sơn, trong 10 ngày phải nộp 5.000 lượng tiền chuộc. Chậm một ngày, chặt một cánh tay. Bạch đại nhân, vụ oan án của Bạch Thế Bá năm xưa, gia phụ vẫn luôn canh cánh trong lòng. Mấy ngày trước đã có manh mối. Hiếm khi nàng mở miệng cầu ta đương nhiên sẽ dốc sức. Dẹp cướp không khó, khó là cứu Từ Thế Bá bình an vô sự. Ta lập tức viết thư, điều binh mã các phủ châu lân cận. Ngày mai ta cùng nàng đến Thanh Phong Sơn, nhưng không dám nói chắc. Xin cứ yên tâm. Chỉ có một điều. Trước khi cứu được Thế Bá, mọi việc đều nghe ta. Không được tự ý làm liều. Xin nghe theo đại nhân phân phó. Rất tốt. Ngâm Thi, ta đến đón nàng. Từ công tử, đại nhân nhà ta mời ngài lên xe nói chuyện. Đại nhân đã dặn, hôm nay Từ công tử phải làm theo lệnh, không được trái ý. Đi. Mời đại nhân và công tử ngồi vững. Canh mơ ướp lạnh, uống một chén đi. Ta đã bố trí xong. Chi phủ Trung Châu là bạn thân của ta, thủ bị quân doanh là môn sinh của ta. Sẽ không xảy ra chuyện chứ. Khắp thiên hạ, ta tin đại nhân nhất. Đại nhân và công tử ngồi vững. Công tử, chính là chỗ này. Đối diện ngã rẽ có một cây liễu lớn hai người ôm. Tiết công tử, đại nhân cho mời. Được. Hôm nay ngươi cứ tạm làm tùy tùng của ta. Mặt tướng Trung Châu thủ bị Vương Sung, bái kiến ân tướng. Miễn lễ. Phía trước thế nào rồi? Mặt tướng nhận lệnh xong liền lập tức lục soát núi. Vừa đến đã lục soát núi,
phát hiện trên núi chỉ còn trại trống, không lương, không áo. Đúng như ân tướng dự liệu, bọn cướp không ở trên núi, rất có thể đang trốn trong thôn gần đó. Tiếp tục, mà tướng đã phong tỏa đường trọng yếu. Chi phủ gián lệnh truy nã, mượn cớ bắt đại đạo để lục soát các thôn. Quả nhiên có cướp bỏ trốn ra ngoài. Sau khi bị bắt, hắn đã khai nơi đồng bọn ẩn náu. Việc binh quý ở thần tốc, Vương đại nhân chỉ huy rất tốt, tướng sĩ cũng được huấn luyện nghiêm chỉnh, tương lai không thể đo lường. Đa tạ ân tướng thưởng thức. Hiền huynh, nửa năm không gặp, Văn Thanh hiền đệ vất vả rồi. Lần này diệt cướp, tạo phúc cho dân, ta nhất định sẽ dâng tấu ghi công. Huynh trưởng nói vậy làm tiểu đệ hổ thẹn. Lập tức lục soát núi. Từ lão gia và Phú tổng đã được cứu ra, chỉ là bị giam suốt 3 ngày liền, một hạt gạo cũng chưa vào miệng, thân thể đã suy yếu lắm rồi. Nếu có xe ngựa tiếp ứng thì tốt hơn. Ngươi mau đi tiếp ứng. Vâng. Xin hỏi tiểu ca, phía trước xảy ra chuyện gì? Lập tức phong tỏa núi. Chính là hắn, công tử chạy mau. Động thủ rồi. Ha ha ha. Chàng bị thương rồi. Chỉ là vết thương ngoài da, không đáng ngại. Ngồi xuống, uống thuốc trước. Trung Châu thành không xa, Hiền huynh vào thành trị thương đi. Không cần, nơi này giao cho hai vị. Nàng không đi chăm sóc thế bà sao? Cha ta đã được sắp xếp ổn thỏa. Vết thương của đại nhân còn chưa bôi thuốc. Bình rượu ở bên trái, khăn sạch ở bên phải. Cười gì? Vừa rồi đại nhân chẳng nói không sao à? Từ tiểu thư hiểu lầm rồi. Ta đang kinh ngạc vì y thuật của nàng cao minh. Đại nhân, đã vào địa giới Kiến Châu rồi. Trước tiên đưa Từ tiểu thư về phủ. Đại nhân bị thương, có cần ở Kiến Châu tĩnh dưỡng thêm mấy ngày không? Ngày nghỉ sắp hết. Hậu nhật khởi hành về Trung Đô. Hóa ra là vậy. Xin đại nhân bảo trọng. Nàng cũng bảo trọng. Con nghĩ thế nào về đứa trẻ bạch da ấy? Giao sổ sách cho chàng, từ nay không ai nợ ai. Giao sổ sách cho chàng, từ nay không ai nợ ai. Chỉ e Từ gia nợ chàng nhiều hơn. Cha, nay chàng đang ở địa vị cao. Nếu chỉ vì sổ sách, truyền lệnh là được. Hà tất phải đích thân đến cứu con. Con phải biết, cha không ép con. Cha chỉ muốn con nghĩ cho rõ. Cha, con vẫn muốn làm nên một sự nghiệp. Con không muốn buộc cả đời mình vào ai. Con chọn đi con đường nào, dù gập ghềnh đến đâu, vi phụ cũng sẽ tự tay trải đường ấy cho con. Cha nghỉ ngơi cho tốt. Hài nhi đi làm nốt việc cuối cùng. Vết thương của đại nhân khá hơn chưa? Vài ngày nữa sẽ khỏi. Mời ngồi. Hôm nay ta đến, một là thăm thương thế của đại nhân,
hai là đến cáo biệt đại nhân. Từ gia ít ngày nữa sẽ rời Kiến Châu. Đi đâu? Giữa chốn hồng trần. Gia phụ vẫn nhớ vụ oan án của Bạch Thế Bá. 9 năm qua âm thầm điều tra chuyện cũ. Sổ sách và nhân chứng đều ở đây. Trước khi đi, xin giao cả cho đại nhân. Tri phủ Thông Châu Triệu Tố là đồng khoa tiến sĩ với ta. Ông ấy làm người cương trực, sau này nếu gặp phiền toái, có thể cầm thư này đến gặp ông ấy. Đa tạ đại nhân chỉ đường. Giữa nàng và ta, không cần nói cảm tạ. Nhân chứng ở ngoài hành lang, vật chứng ở trong hộp lễ. Quấy rầy đã lâu. Dân nữ cáo lui. Trưởng tỷ, tri phủ Triệu ở Thông Châu làm quan rất tốt. Dân chúng đều nói nơi đây đường không nhặt của, đêm chẳng khóa cửa. Đúng là đất phúc hiếm có. Nghe nói dưới quyền Hồ tri phủ ở Thương Châu, loạn tượng nổi lên. Có người đồn em vợ hắn muốn mua vét lương tồn. Thật giả còn chưa tra được. Mua hết đi. Trưởng tỷ muốn trữ lương sao? Lương thực là gốc của nước. Trong tay có lương, trong lòng mới không hoảng. Con cháu Từ gia có tư chất thì đọc sách, tư chất bình thường thì vào cửa tiệm. Từ gia không nuôi người nhàn rỗi, lại tài trợ học trò nghèo vào kinh ứng thí. Trưởng tỷ, Thẩm gia đang mua vét lương thực, giá lương đã bị đẩy lên rồi. Hắn muốn chặn đường làm ăn của chúng ta. Trưởng tỷ còn cười được sao? Ở Kiến Châu, để hắn mượn dịp lấy lòng Bạch Tông Lâm. Nay hắn còn dám chơi trò này. Ta sẽ dạy hắn, lương thực không phải trang sức. Ta sẽ dạy hắn, lương thực không phải trang sức. Dân chúng cũng không phải sổ sách của Thẩm gia. Vậy chúng ta nâng giá tranh mua sao? Không tranh. Thông báo tất cả tiệm gạo, cứ bán theo giá cũ. 1 đồng cũng không tăng. Thẩm gia trữ lương mấy ngày. Dân chúng không mua. Quan phủ cũng phái người đến cảnh cáo. Trưởng tỷ, khí thế của Thẩm Kiều đã hạ xuống rồi. Trưởng tỷ, dạo này mưa gió không ổn. Mực nước sông dâng quá nhanh. Sai người kiểm tra kho lương, chuyển lương lên chỗ cao. Dược liệu, củi khô, vải dầu, vải thô đều chuẩn bị sẵn. Có phải căng thẳng quá không? Thà chuẩn bị mà không dùng, còn hơn cần dùng mà không có. Thông Châu, Thương Châu bùng phát lũ lụt. Thông Châu, Thương Châu bùng phát lũ lụt. Dân chạy nạn tràn về Thông Châu. Từ gia chủ, Thương Châu đóng cổng thành. Dân chạy nạn kéo đến như nước lũ. Kho lương phủ nha trống chẳng được bao lâu. Từ gia không cho mượn. Từ gia quyên tặng. Sau khi dọn sạch kho lương, kho hàng mở cho dân chạy nạn trú tạm. Thanh niên khỏe mạnh theo Từ gia đi sửa kho, đắp đê. Phụ nữ may bao lương, may áo. Già trẻ bệnh yếu thì phát lương phát thuốc. Trước tiên nuôi họ sống đã. Từ gia chủ đại nghĩa. Thẩm Kiều cũng mở kho trần tế rồi. Dân chúng còn khá cảm kích. Hắn làm việc thiện của hắn. Chúng ta làm việc lâu dài của chúng ta. Lấy công thay trần. Vừa cứu người, vừa lập công, còn giúp quan phủ ổn định dân chạy nạn. Trưởng tỷ, đây là một mũi tên trúng 3 đích. Trưởng tỷ, đây là một mũi tên trúng 3 đích. Đừng khen nữa. Đi đi. 1 tháng sau, nước lũ rút. Từ Chi dẫn đầu bỏ tiền, hỗ trợ quan phủ xây lại nhà dân. Đại nhân đã dâng tấu lên triều đình, xin ghi công cho Từ gia chủ. Từ Chi sai người dùng gỗ mun rát vàng, làm thành một hộp bảng vinh danh thật trang trọng, treo ngay trước cửa tiệm lớn nhất. Bản thật thì cất giữ, làm bảo vật trấn trạch, để người đời chiêm ngưỡng phẩm hạnh.
Ngươi nói con trai ta dung mạo khó coi. Từ tiểu thư cứu nạn giúp dân, danh vang khắp Thông Châu. Vãn Sinh chưa từng thấy dung nhan thật, không dám nói bừa. Ngay cả người thật còn chưa từng gặp mặt, vậy mà đã dám tới đây cầu thân sao? Các hạ quả là gan không nhỏ. Từ gia còn chưa từng gặp người thật, mà đã dám mở miệng cầu cưới sao? Các hạ quả là gan không nhỏ. Hôn ước năm xưa giữa Từ gia và Bạch gia, thật ra vẫn chưa từng chính thức hủy bỏ. Ta hối hận rồi. Thủ phụ đại nhân nhất ngôn cửu đình. Lấy lỗ hổng này ức hiếp một thương nữ nhỏ bé như ta sao? Phải. Chàng thừa nhận cũng thẳng thắn đấy. Ta thất tín bội nghĩa. Đúng, là ta. Nhưng nếu để nàng vì ta mà chịu khổ chịu tủi, chuyện ấy ta tuyệt đối không nhận. Bạch đại nhân đúng là có bản lĩnh. Đối phó với nữ tử trong thiên hạ, đại nhân đều quen dùng cách dịu dàng này sao? Trước ban ân, rồi trao quyền. Không được nữa, vẫn còn gương mặt đẹp này. Trong mắt nàng, ta lại là người như vậy sao? Người sao? Trong mắt ta, chàng là kẻ đi đến đâu cũng trêu hoa ghẹo nguyệt, ăn trong bát còn nhìn trong nồi, rõ ràng là một tên khốn nạn chẳng biết giữ lòng. Nghe ta nói trước. Nghe ta nói trước. Chàng còn dám nói. Ta không trêu chọc người khác. Ta chỉ trêu chọc nàng. Chín năm trước, nàng nói đó là tiền tháng. Nhưng trong tiền tháng, sao lại có vàng vụn? Ta nhờ nó mà an táng phụ mẫu. Nàng hủy hôn, ta hận nàng. Nàng cho ta đường sống, ta không quên được nàng. Còn Trần tiểu thư thì sao? Còn Thẩm tiểu thư thì sao? Còn phu nhân Bạch quản gia thì sao? Trần tiểu thư là nghĩa muội Trần thị, ta chưa từng thay nàng chọn lương duyên. Thẩm Kiều là con gái Thẩm gia, không liên quan đến ta. Hôn thê của Bạch quản gia là người hắn định từ nhỏ. Vậy vì sao chàng luôn đeo túi thơm này? Vì túi tiền đã quá cũ, nên mới treo túi thơm này. Vì túi tiền đã quá cũ, ta sợ nó bị mài hỏng, nên chỉ có thể bọc thêm một lớp mới. Bạch đại nhân, ta muốn một đời một kiếp một đôi người. Chàng làm được không? Ta nguyện dùng cả đời để làm được. Nếu không làm được, mặc nàng hưu ta. Mặc nàng đuổi ta ra khỏi cửa. Mặc nàng cáo thiên hạ rằng ta bạc tình bạc nghĩa. Thủ phụ đại nhân, đây là chàng nói đấy. Là ta nói. Triệu Chi phủ lại phái sư ra đưa đến một phong thư niêm kín. Trên phong bì viết, Từ Chi thần khải. Từ Chi mở ra, thấy là bút tích của Bạch Tông Lâm. Trong thư khen nàng cứu nạn có công, lại viết, oan khuất của gia phụ đã được rửa sạch. Từ Chi. Tại hạ là Tân Chi phủ Thông Châu, Bạch Tông Lâm. Được tiểu thư yêu ái, nguyện một đời thường ở bên nàng. Không biết ý tiểu thư thế nào? Từ Chi, ta đến Thông Châu rồi.